Alo Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ một cái cách nấu chè đậu trắng của miền Tây. Rất là dễ luôn các bạn. Thường mình thấy nấu chè đậu trắng là ai cũng sẽ nói rất là khó khăn ha. Thì với cái cách làm này thì bảo đảm các bạn sẽ rất là thích. Bây giờ mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện luôn nha. Ở đây là mình có nửa ký đậu trắng nè. Đậu này là tối hôm qua mình đã rửa sạch xong rồi cái cho vào một muỗng cà phê baking soda để ngâm qua một đêm. Các bạn có thời gian mình ngâm ít nhất là 10 tiếng với baking soda hay còn gọi là muối nở nha, giúp cho hạt đậu của mình nó nở và khi nấu nó bùi mềm, không có bị sượng và cái thời gian nấu cũng được rút ngắn hơn nữa đó. Bây giờ thì sẽ đem xả sạch 3-4 nước cho nó sạch cái phần muối nở này. Rồi các bạn để cho nó ráo qua một bên để mình nấu ha. Nếu mà không có thời gian thì các bạn ngâm cũng khoảng 4 tiếng với baking soda, rồi cái mình ngâm với nước ấm ấm cho nó nhanh mềm thì mình nấu nó mới dễ. Đậu trắng cũng như là đậu đen nè, các bạn áp dụng cái cách làm này thì mình thấy nấu nó sẽ nhanh hơn và hạt đậu nó mềm ngon. Cho hết vào trong nồi nha. Bước đầu tiên là mình sẽ đem đi nấu đậu nè. Rồi các bạn cho nước vô thì cái lượng nước mình cho vào nó phải hơi nhiều để mình nấu nó nhanh mềm, nó không có bị sượng. Phần đậu nấu cho nó sôi thì mình đậy nắp để lửa nhỏ nhỏ thôi, nửa tiếng đồng hồ ha. Bên đây là mình có nửa ký nếp. Nếp này mình dùng loại nếp sáp thôi. Các bạn cũng do rửa cho sạch xong rồi cái mình cũng để vậy là mình ngâm cũng khoảng nửa tiếng cho nó nở. Quay trở lại nồi đậu. Nãy giờ mình nấu được 20 phút với lửa nhỏ. Không có cần phải nấu lửa to đâu. Khi mà nó sôi lên các bạn đậy nắp, mình để lửa riu riu nhỏ nhỏ vậy đó. Vừa tiết kiệm ga nè, mà hạt đậu của mình nó vẫn mềm ngon ha. Bây giờ sẽ đậy kín nấu thêm 10 phút nữa. Tổng cộng là nồi đậu này mình nấu nửa tiếng. Cứ để cho nó sôi lăn tăn vậy nè. Bây giờ các bạn thấy hạt đậu của mình nó mềm rồi đó. Đừng có sợ nó bị nát, cứ để cho nó thật là mềm. Khi mà nó mềm, nó không có còn sượng nữa là mình mới đổ ra mới được ha. Cho nó hết qua bên cái rổ cho nó ráo nè. Phần đậu này nếu mà các bạn nấu mà nó còn hơi cứng là một chút nữa mình nấu chè nó sẽ sượng không ngon. Rồi bây giờ sẽ đi xả sạch lại với nước cho nó sạch cái mài bớt. Còn các bạn kỹ hơn thì mình cứ cho nguyên vô trong cái thau nước thì cái phần mài nó sẽ nổi lên trên. Mình chắc bỏ đi thì cái mài đậu nó sạch rồi. Để nấu chè thì mình dùng ở đây 2 lít nước cốt dừa nha, gồm nước, cốt dừa và nước luôn á. Và đây là 400 g đường nè. Phần đường này là cái chè nó vừa ngọt. Thêm muỗng cà phê muối. Sẽ cho đậu vô trước tiên để cho cái phần chè của mình nó không có bị khét. Rồi các bạn dàn ra ha, cho nó phủ đều cái đáy nồi để hạt nếp nó không có lọt xuống dưới. Đây là mình thấy cái cách làm đơn giản nhất luôn á, mà nấu chè ngon nữa. Cho muối vô nè, rồi cái thêm đường vô luôn ha. Đường và đậu các bạn cứ cho vô hết một lần vậy nè. Một chút nữa đường nó tan ra là nó vừa với đậu, chứ đừng có sợ nó bị sượng. Dàn mỏng nó ra. Rồi cuối cùng là một lớp nếp. Nếp thì các bạn xả sạch rồi cái mình để cho nó ráo hãy cho vào trong chè. Tại vì cái lượng nước cốt dừa mình nấu là nó vừa luôn rồi đó. Sau cùng là cho nước cốt dừa vô từ từ ha. Cho hạt nếp nó đừng có bị rớt xuống dưới đáy nồi á. Mình có thêm vài cọng lá dứa cho nó thơm. Đậy nắp lại bắt lên trên bếp nấu chè. Mình nấu 45 phút với cái mức lửa nhỏ. Nhỏ giống vậy nè. Từ 45 cho đến 1 tiếng đồng hồ. Thì mình nấu một chút là mình thấy nó sôi lên ha. Nhưng mà các bạn cứ để yên, mình không có được động gì đến cái nồi chè hết. Đậy nắp và mình nấu tiếp. Khi nào mà mình thấy nó sôi bùng lên vậy nè, lúc này thì mình hãy kiểm tra nha. Mình thấy cái hạt nếp nó nở đều và nó mềm là được. Đó, các bạn thấy nồi chè của mình vậy là được rồi đó. Khi mà nó chỉ cần nó sôi bùng lên, cái hơi nó lên mạnh,
hạt nếp nó chín mềm. Thì mình nấu hồi nãy giờ là khoảng 50 phút á, với cái mức lửa nhỏ vừa trung bình vậy đó, đừng có lớn quá. Mình xới đều nó lên, nồi chè của mình đã hoàn thành rồi. Một bước duy nhất thôi, chỉ cần để cái mức lửa nhỏ để cho chè của mình nó chín từ từ. Xới đều lên nữa là các bạn trộn đều lại là được rồi, không có cần phải xới nhiều quá thì hạt nếp nó sẽ bị nát ha. Vậy là xong nồi chè. Mình có một chút muối, 3 muỗng canh đường, thêm muỗng canh bột gạo và 400ml nước cốt dừa ha. Nước cốt dừa thì các bạn cho vô từ từ vậy nè, để mình khuấy cho cái phần bột nó hòa tan. Nước cốt đặc đó thì nước cốt của mình nó sẽ sọt và nó béo ngon hơn. Rồi cho hết vô, khuấy cho nó đều ra, nó tan hết phần bột. Cho vào vài cọng lá dứa, mình bắt lên trên bếp, mình thắng nước cốt dừa nha. Các bạn để ở mức lửa nhỏ vừa thôi, khuấy từ từ vậy nè. Cứ khuấy liên tục để cho nước cốt của mình nó sọt, nó chín kỹ. Có cái độ sọt vậy là nó ngon rồi nè. Đợi nó nguội nó còn đặc hơn nữa đó. Vậy là được rồi, tắt bếp ha. Quay trở lại nồi chè nè. Các bạn để cho nó nguội bớt á, thì nó sẽ dẻo và nó sọt hơn. Hồi nãy trên bếp nó còn nóng nha. Chè này á, là một cái cách làm rất là đơn giản. Với cái cách làm này là mình thấy á, các bạn nấu chè sẽ ngon luôn. Mình không có cần á, phải khuấy trong nồi chè gì hết. Ngon ghê ha. Chè dẻo ngon, hạt nếp á, thì nó nở mềm nhưng mà nó không có bị nát. Hạt đậu á, thì nó mềm tan luôn, không hề bị sượng. Và đặc biệt á, là mình nấu á, cái đáy của cái nồi nó không hề bị cháy khét nha. Nó không có bị đóng khét miếng chè nào luôn á, nó tróc. Dù là nấu nhiều hay là nấu ít, các bạn chỉ cần chọn cái nồi lớn hay nhỏ thôi à. Với cái cách làm này thì các bạn nấu cho đám tiệc sinh nhật thôi nôi gì cũng được luôn ha. Hoặc là kỹ hơn nữa thì các bạn lót ở bên dưới một cái lớp lá dứa để cho chè của mình nó không có bị khét. Còn mình thấy làm vậy á, không cần lá dứa luôn mà nồi chè vẫn ngon, dẻo mềm, thơm phức luôn. Hạt nếp vẫn giữ nguyên. Chè có độ sệt vừa phải, không hề lỏng mà cũng không quá đặc nữa. Kết hợp thêm nước cốt dừa nữa ngon lắm các bạn. Bây giờ thì mình chúc các bạn ai cũng có được cái nồi chè đậu trắng ngon cho cả nhà thưởng thức cũng như là để đãi khách nha. Một trong những món chè ngon được làm từ bột nếp với lớp bột thì mềm dẻo, kết hợp ở bên trong là nhân đậu xanh, thơm béo bùi. Thì cái cách làm này mình để 2-3 ngày viên chè vẫn mềm ngon, không có bị cứng. Bây giờ mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện luôn nha. Đầu tiên thì mình có một cái củ khoai tây nha, khoảng 250g lúc mà khoai chưa có luộc á. Sau đó thì mình nấu cho nó chín, hoặc là các bạn hấp cũng được. Theo mình thì nấu đi, tại vì một chút mình dùng luôn cái phần nước này sẽ tán ra cho nó nhỏ. Khoai tây sẽ giúp cho bột của mình nó dẻo mềm. Ngoài ra thì các bạn cũng có thể dùng khoai lang, nhưng mà mình chọn cái loại khoai lang màu trắng á. Mình dùng ở đây là một gói bột nếp nha. Bột nếp thì dùng hiệu nào cũng được. Gói này là 500g. Thì mình dùng cái loại này thì mình thấy cái bột nó dẻo mềm. Rồi mình thêm vào đây muỗng cà phê muối. Các bạn sẽ trộn sơ lên nha. Trong lúc mà khoai còn nóng mình trộn lên để cho nó hút cái bột vào trong khoai, nhưng nó sẽ đều hơn á. Trộn cho thật là tơi và nó đều ra. Rồi bây giờ mình sẽ chia ra làm hai. Các bạn thích cái màu trắng nhiều hay là màu xanh nhiều thì mình chia nha. Mình chia ra xong thì ở đây là nước cốt dừa nhất nè. Mình sẽ thêm vào trong đây 3 muỗng canh đầy là khoảng 50ml cho cái phần viên chè màu trắng. Các bạn cũng trộn đều lên. Rồi ở đây là cái nước luộc khoai hồi nãy nè, mình nấu lên cho nó nóng thì mình cho vào khoảng 150ml là khoảng nửa chén ăn cơm á. Các bạn cho vô cái mình trộn lên. Tại vì cái lượng hút nước của bột nó sẽ khác nhau, cho nên nó là cái tỷ lệ nước mà các bạn cho vô thì mình cho từ từ nha. Sau đó thì mình dùng tay mình nhồi để cảm nhận được cái độ hút nước của bột nó mềm hay là nó khô. Nếu như mình thấy nó dẻo rồi thì được rồi. Còn nếu mà thấy có khô hay là nhão thì có thể thêm nước hoặc là thêm bột khô.
Bên đây là 200ml nước lá dứa nè, mình xay ra từ 10 cái cọng lá dứa tươi. Bây giờ cho hết vô nồi, bắt lên trên bếp nấu cho nó nóng lên. Phần bột còn lại các bạn sẽ gót trực tiếp cái nước lá dứa này vô. Nó nóng thì bột nó nhanh nở và nó không có bị chảy bột á. Cũng nhanh tay mình trộn lên nha, để cho bột nó thấm đều nước lá dứa. Mình sẽ thêm vào đây vài giọt màu thực phẩm lá dứa nữa, để giúp cho cái viên chè của mình nó giữ được màu đẹp. Còn không thích thì các bạn bỏ qua. Tới cái phần bột màu xanh này thì mình không có cho nước cốt dừa, tại vì mình thích cái độ thơm, cho nên là cho cái nước lá dứa hơi nhiều. Rồi ở đây là mình có nấu 200g đậu xanh nha, ngâm nở. Các bạn cho vào 700ml nước, nấu lửa nhỏ từ từ cho phần đậu nó cạn. Sau khi mà đậu nó cạn khô, cho hết vào chảo để mình xên nhân luôn. Mình thêm vào đây 50ml nước cốt dừa còn lại nè. Rồi thêm chút muối vô luôn. 1 muỗng canh đường thôi. Rồi bây giờ mình sẽ đảo đều lên với lửa vừa, để cho nhân này nó tan đường, nó rút hết nước cốt dừa vô thì phần nhân nó béo ngon. Cho nó khô lại một chút nữa. Rồi mình thêm vào trong đây hành lá sắc nhỏ để cho nó thơm. Cái bước này các bạn có thể bỏ qua nếu như không thích ăn hành ha. Rồi mình cũng đảo đều cho nhân nó khô lại chút xíu nữa, rồi cái mình tắt bếp được rồi, không cần phải khô quá. Cho nhân nó nguội bớt, bây giờ mình sẽ vo viên. Mỗi một viên là 1 muỗng cà phê nhân là nó vừa. Mình làm cái viên chè cũng nhỏ vừa, các bạn đừng có cho nhân lớn quá, ăn cũng ngán lắm. Mình vo rồi cái mình để qua bên lần lượt cho đến hết. Sau đó thì mình hãy đi vo bánh. Quay trở lại phần bột, các bạn nhồi sơ lại một cái viên bột nó sẽ gấp đôi cái viên nhân. Túm cho nó đều lại, cho nó áp sát vào phần nhân á, thì phần bột và nhân nó sẽ đều. Mình vo tròn lại, nhớ phủ vào trong tay chút xíu dầu ăn á, để chống dính. Còn viên ỉ thì các bạn vo tròn thôi. Thích có thêm đậu phộng thì mình cho thêm đậu phộng vào giữa, cái vo tròn lại cái viên ỉ bột không. Màu lá dứa cũng vậy luôn. Cái lớp lá dứa thì mình cho chút xíu dầu ăn vô, tại vì ở trong cái lớp lá dứa này không có nước cốt dừa đó, nó không có cái độ bóng. Mình thêm chút dầu ăn mình vo cho nó bóng lại. Làm lần lượt cho đến hết bột luôn nha. Tổng cộng mình làm được 40 viên chè, và cùng với một số cái viên ỉ nhỏ nhỏ vậy nè. Ỉ thì các bạn làm cái phần bột còn dư mình cứ làm ỉ hết luôn. Rồi bây giờ bắt nước sôi lên. Các bạn cho vào trong nước sôi chút xíu dầu ăn ha. Mình luộc để cho cái viên chè của mình nó bóng, và cũng như là nó không có bị dính vào nhau đó. Thả vô từ từ vậy nè. Nước thì nó sôi bùng thì mình hãy thả chè vô. Chè của mình nó không bị rã. Và mình đảo nhẹ như này để cho cái phần chè của mình nó tròn nha. Cái nước nó sẽ làm cho viên chè của mình nó tròn hơn nữa đó. Và vẫn để ở đây mình luộc cho cái viên chè của mình nó chín. Luộc đến khi nào mình thấy nó nổi lên á, là mình vớt lên để qua một bên, ngâm thêm chút xíu nước cho nó đừng có bị dính nha. Tiếp theo mình chuẩn bị gừng nè, một ít lá dứa để nấu nước đường, 400g đường cát trắng, thêm chút muối nữa. Các bạn sẽ cho vào đây là 800ml nước. Mình sẽ nấu cái phần nước đường này cùng với 400g đường, tỷ lệ là 1 đường 2 nước. Thêm muối vô. Rồi lá dứa nữa nè. Gừng thì mình bào sợi hoặc là mình sắc sợi cũng được nữa, tùy theo các bạn nha. Rồi mình nấu cho đường này nó tan ra hết, nước nó cũng sôi lên nhẹ nhẹ. Thì sau đó mình hãy vớt chè mình thả vô. Các bạn vớt lên rồi cái cho nó ráo nước mình hãy thả vô trong nồi nước ha. Để không thôi nó còn nước thì nó không ngon. Rồi mình cũng để yên và mình nấu. Nhớ xoay vậy nè, để cho viên chè của mình nó thấm đều nước đường Lúc này đường của mình nó sẽ lên bọt. Các bạn sẽ hớt cái phần bọt này để cho nước đường nó trong. Và mình để qua ngày nó không có bị lền nước nó trong vắt luôn Chè mình nấu sôi 5 phút là được rồi ha, mình tắt bếp. Vậy là chè của mình đã hoàn thành rồi đó.
nhìn cái viên chè bóng ngon nè. Đó, các bạn nhìn hấp dẫn quá ha. Mình vo cái viên chè nó vừa vừa vậy nè thì nhìn nó ngon và mình ăn nó cũng không ngán nữa. Các bạn đừng có làm cái viên chè lớn quá ăn không ngon. Chè này á, thì mình ăn nóng hay là ăn nguội gì cũng ngon hết. Một món chè dân dã từ bột nếp, làm đơn giản, nhanh gọn, có chút xíu thôi à. Với nửa ký bột mà mình làm ra được tới 40 viên chè, cùng với một số viên ỉ. Khi ăn á, thì mình cho lên một ít mè rang vàng và thêm một chút xíu đậu phộng rang nữa cho nó thơm. Ở trong chè mình đã có nước cốt dừa nên mình không có cần làm thêm nước cốt dừa ăn riêng. Chè này nếu mà mình ăn trong ngày không hết, cứ để yên qua ngày hôm sau chỉ cần hâm nóng lại là các bạn ăn ngon luôn, không có sợ bị cứng gì hết trơn. Bây giờ thì mình chúc các bạn ngon miệng với món chè đơn giản này nha. Đừng quên đăng ký kênh Alo Trà Vinh và Alo Trà Vinh 2 ủng hộ mình. Xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.